Vẽ phong cảnh biển vô cùng đơn giản bằng bút chì luôn. Vẽ cùng tôi nhé. Đầu tiên mấy bạn cạo cho tôi bột đầu ngoài chì ra như thế này nha. Cạo vừa vừa như tôi thôi chứ không nó mặn nhé. Cạo xong dùng bông gòn hoặc cũng muốn tẩy trang như tôi tán cho nó đều. Chú ý là ở bên trên sẽ là bầu trời, còn bên dưới sẽ là biển nha. Tán xong rồi thì thổi nó đi cho nó sạch. Tiếp đến là dùng tẩy để tẩy các đám mây như thế này, rồi sau đó cắt một phần cục tẩy ra, dùng cạnh của nó để vẽ ánh sáng xuyên qua những đám mây. Các bạn chỉ cần nhấn cục tẩy xuống rồi buông nhẹ ra từ từ là được rồi. Ở phía dưới cũng dùng tẩy như vậy, nhưng mà mình sẽ đưa tẩy theo chiều ngang để vẽ nước. Khúc giữa này mình cũng dùng tẩy luôn. Ngày gì mà dùng tẩy nhiều thế nhở? Vẽ các hình thù khác nhau giống như là một thành phố ở trên biển vậy á. Vẽ xong nhìn mờ mờ ảo ảo dễ sợ. Vẽ thêm vài con thuyền cho không gian thêm sinh động nhé. Nhớ là phải độ bóng cho con thuyền trên mặt nước nữa thì nó mới đẹp. Thêm vài chú chim bay lượn trên bầu trời nữa là xong rồi. Sau 15 phút thôi là đã có ngay một bức tranh phong cảnh vô cùng đẹp rồi. Và đây là thành quả nè. Ta-da!